bên nhau cũng bởi mà đôi
bên đường, miền nhau ngày thật mà yêu thương ở sớm chiều. Vầng trăng non thì thầm
anh về nội ô bao yên oanh, đừng quên ước hẹn tình em ngoài thành. Em ơi dù xa cách mặt lòng không phụ lòng, anh luôn trông mong sẽ có một ngày anh về thăm quê. Hội bụi trâu cây và hội bồn cau, con chim manh manh hót câu tình tứ. Một vầng trăng nghiêng bên đêm bên em, một làng đầy hoa thiên lý em. Sẽ có một ngày không phải chờ lâu ta lại tìm nhau. Hương vị đồng quê thơm dịu dàng thay bát ngát vòng tay. Em sẽ là cô dâu ngoại thành, anh rước về khoe khắp nội thành. Dâu hiền lễ thảo đẹp biết bao, gặp mãi cũng mừng gặp mãi cũng ngoại thành. Anh rước về quê khắp nội thành, dâu hiền dễ thao đẹp biết bao, gặp ai cũng mừng gặp ai cũng chào. Đêm về anh thôi hết âu sầu.
được yêu em thật say đắm, mơ được bên em đến muôn đời. Chấp nhận cho chúng tôi họ nhà này. Bây giờ anh ba với Tư chấp nhận thôi. Hai ông ba đứng đây đây. Giờ hai người đang tập này là tại nhấp mò miếng. Nhấp mò miếng đi. Hai ông chấp nhận rồi cái rồi nè. Cái
hòa mình. Thật xứng đôi đàn trai đàn gái,
rào sức tình yêu đôi đứa. Tiếng hát ca vang lừng chào mừng ngày vui duyên mới. Ông tơ xe chị hồng đôi lứa thắt chặt tình duyên. Cô dâu xinh tuyệt vời trong chiếc áo dài Việt xin công bố cùng tất cả quý vị buổi lễ thành hôn của chú rể Hoàng Trọng sánh duyên cùng với cô dâu Thanh Tâm. Và sự dĩ ngày hôm nay chúng ta có một buổi tiệc thật trang trọng và ấm cúng như thế này. Vâng, đó chính là sự bắt nguồn tình yêu của anh chị để rồi trải qua những năm tháng yêu thương, tình yêu ấy lại càng được vun vén và bồi đắp. Cho đến ngày hôm nay là ngày làm tháng tốt, được sự đồng ý của gia đình hai họ cho phép anh chị nên nghĩa vợ chồng.
Và ngày hôm nay sự kiện của tất cả quý vị sẽ là chiếc nôi để chắp cánh cho tình yêu của anh chị được lên ngôi. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, và được như ngày hôm nay chúng tôi không thể không nhắc đến những người đã có công sinh thành dưỡng dục. Và giờ đây xin trân trọng giới thiệu và mời bước lên sân khấu đại diện gia đình hai họ. Và đầu tiên về phía họ nhà trai, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu bà quả phụ Nguyễn Thị Dẻo cùng với cậu Sáu sẽ đại diện họ nhà trai bước lên sân khấu. Và xin tất cả quý vị, chúng ta sẽ dành những chào vỗ tay thật nồng nhiệt để cùng chờ đón họ nhà trai. Quả phụ Lê Thị Thanh cùng với cậu Tư sẽ đại diện họ nhà gái bước lên sân khấu. Và xin tất cả quý vị, chúng ta sẽ dành những chào vỗ tay thật nồng nhiệt để cùng chờ đón họ nhà gái. Và giờ đây là giờ phút quan trọng nhất và mà chúng ta nóng lòng chờ đợi. Vâng, đó là sự xuất hiện của hai nhân vật chính, là hai người đẹp nhất và hạnh phúc nhất trong buổi tiệc ngày hôm nay. Và giờ đây xin tất cả quý vị, chúng ta sẽ hướng mắt về cổng hoa và dành những tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để cùng chào đón chú rể Hoàng Trọng và cô dâu Thanh Tâu. Tay trong tay bước lên vũ đài của tình yêu, vũ đài của hạnh phúc, với sự chứng kiến của những người thân yêu nhất trong buổi tiệc ngày hôm nay. Trên sân khấu bây giờ là một bức tranh muôn màu về tình yêu, về hạnh phúc gia đình của chú rể Hoàng Trọng, cô dâu Thanh Tâm, những vị đại diện gia đình hai họ, và đặc biệt đội ngũ ekip thực hiện chương trình ngày hôm nay. Một lần nữa xin trân trọng cúi đầu chào tất cả quý vị quan khách của bạn trong ngày vui này. Nào hơn, đó là sự có mặt đông đủ của tất cả quý vị quan khách đã có mặt trong giờ phút đặc biệt này. Và giờ đây chúng tôi xin trân trọng kính mời cậu Sáu sẽ đại diện gia đình hai họ có đôi lời gửi đến tất cả quý vị. Xin trân trọng kính mời cậu. Tôi được phép của gia đình hai bên để có lời cảm tạ và cảm ơn với bà con hai họ và các cô, các chú, các bác, các anh và các bạn gần xa của cô dâu và chú rể đã dành một chút thời gian quý báu của mình để đến dự bữa tiệc chung vui ngày hôm nay. Nếu có vấn đề gì sơ xuất, mong quý bà con hai họ và cô chú bác anh em và các bạn gần xa bỏ qua và thông cảm. Và lần cuối cùng xin kính chúc tất cả dồi dào sức khỏe và có một bữa tiệc vui vẻ với cô dâu và chú rể. Xin cảm ơn. Và một nữa chúng tôi xin chân thành cảm ơn cậu Sáu đã đại diện gia đình hai họ gửi đến với tất cả quý vị những lời nói chân thành nhất. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, và giờ đây để minh chứng cho một tình yêu thật đẹp thật hoàn hảo, chúng ta sẽ cùng đến với nghi thức đầu tiên, đó là nghi thức khai trụ thành hôn. Xin mời chị sẽ bước đến khắp liền. Ta chung
bên nhau lo rừng xây tổ ấm. Ta hát mừng hạnh phúc lứa đôi trăm năm. Chúng tôi xin mời tất cả quý vị, chúng ta sẽ cùng nâng ly để cùng chúc mừng trời bốn nghiệm đi. Xin mời quý vị cùng nâng ly. 1, 2, 3. Một nữa chúng tôi xin chân thành cảm ơn đại diện gia đình Hai Hồ đã có mặt trong ngày hôm nay và đã bước lên sân khấu để cùng ra mắt tất cả quý vị. Và bây giờ xin mời các bác chúng ta sẽ trở lại bàn tiệc để cùng tiếp vị khách quý. Đôi Quyên Ương sẽ cùng nhau chia ngọt sẻ bùi qua ý thức các bánh tình yêu. Tặng cho anh chị và trong giờ phút đặc biệt này xin mời mẹ của cô dâu sẽ tặng quà cho chị. Quý bà con, cô bác, kính thưa quý ông bà, cha mẹ cùng hai họ, hôm nay là ngày vui trọng đại của con chúng tôi, tức là thâm tâm các duyên cùng quan trọng. Cơ duyên đã đưa hai gia đình chúng tôi sáp nhập thành một. Và hôm nay là tôi có một món quà để tặng cho con tôi trong ngày vui hôm nay. Và một món quà của cậu Năm từ bên Mỹ gửi tặng cho hai con luôn. Xin tặng cho hai con là mẹ tặng cho con hai con là 1.000 đô. Còn cậu Năm là tặng cho con hai con là 300 đô. Đây là quà của cậu Năm. Đại diện cho cậu Tư tặng quà cho hai con. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn những tấm lòng của tất cả những người thân yêu cũng như bạn bè thân hữu đã cùng chia vui và san sẻ niềm vui này cùng với cô dâu và chú rể trong ngày đặc biệt hôm nay. Vâng, kính thưa tất cả quý vị, và trong ngày hôm nay nếu có điều chi sơ suất, xin tất cả quý vị chúng ta sẽ niềm tình bỏ qua. Và giờ đây chúng tôi xin trả lại trong vòng tay thương từ phía tất cả quý vị. Xin mời chị sẽ bước xuống từ bàn tiệc để cùng những lời chúc phúc từ phía tất cả quý vị quan khách có mặt trong hôm nay. Sống sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lên ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc cho hai người phụng trăm năm tháng duyên đồng, mãi bên nhau trong con đầy. Vẫn bên nhau như con vẫn chờ.
nhạc sống sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người vụn trăm năm thắm duyên đầu, mãi bên nhau cháu con đầy. Thank you.
về vùng biển bờ, mình sẽ sống như ngày nay nắng, dù không sự là lỡ sẽ nói yêu anh mãi, nói những lời yêu thương đã từ lâu ở bên trong lòng hoài. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bạn con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. Một hai ba yo, mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, trong đề bầu, mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, vô nè, 1 2 3 vô. Chào dâng ngày mai, nhìn vầng trăng khuya treo lẳng lơ, ánh mắt em say trong mộng mơ, và tình đôi ta như muôn bài thơ.
say tuyệt vời. Từ bên tim đứa trong tim nhà tình cha.
đi qua cầu. Không phải, không phải đó. Bà gì em? Dạ, em xin lỗi. Là hôm nay là đám cưới của anh ba là cửa hàng Lê Nguyễn, là của chị hai anh ba, là em trân trọng gửi đến anh ba những lời chúc tốt đẹp nhất. Và bài bài hát đầu xuân tụi em xin được khai được chúc mừng cho anh ba, đó là bài Dịu Dàng Sớm Xuân. Ok, xin một tràng vỗ tay được không ạ? Lê Nguyễn phục vụ nha. Dịu dàng sắc xuân. Sống vẫn thêm hào hoa, đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Túp lều lý tưởng của anh và của em, đường đường nào anh ơi. Túp lều lý tưởng của em và của anh, đường đường nào anh ơi. Túp lều lý tưởng đó ta xây bằng duyên bằng tình, không ai mà yêu bằng mình khi ta đứng nhìn một đàn con xinh. Tình yêu hai đứa ước mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một túp lều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh, đời mình đẹp mãi dưới túp lều tranh.
bao nhiêu. Mộng vàng hai đứa có chỉ là quá xa xôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một tấm lều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh. Đời mình đẹp mãi dưới tước lều tranh. Rồi mình đi kiếm lưu xanh mình kiếm thành mảnh. Rồi mình xin khóm chúc xin chồng em xung quanh. Ngoài vườn hoa cúc hoa mai nào khác chi tranh. Bạn mai mình ngắm hào hoa, bạn đêm mình ngắm chị Hằng. Dù nghèo cuộc sống vẫn thêm hào hoa. Đời mình đẹp quá có ai bằng ta. Tức lèo lý tưởng của anh và của em. Đừng đưa nào anh ơi. Tức lèo lý tưởng của em và của anh. Đừng đưa nào anh ơi. Tức lèo lý tưởng đó ta say bằng duyên bằng tình. Không ai mà yêu bằng mình. Khi ta đứng nhìn một đàn con xinh. Tình mình không chắc dễ mua hạnh phúc bằng tiền. Vì tiền chưa chắc đã cho cuộc sống như tiền. Tình nghèo hai đứa ước mơ chỉ bấy nhiêu thôi. Ta mơ một mái nhà tranh, ta mơ một tấm lều tình. Đời mình đẹp mãi với em và anh. Đời mình đẹp mãi dưới tứ lều tranh. Thank you.
kết lầu hoa bằng thơ tình ai. Cho mắt em xanh đến tận muôn đời, chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tối. Thì lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta mà thôi. Chuyện tình mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu thì lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta mai.